Hello mọi người, trở lại với Ruby Shop. Mình là Ruby đây. Thì hôm nay mình rất là vui vì mình đã có hai niềm vui là mình đã có thông báo của bạn Kinh Cái Sớm Shop và mình đã có được U23 Việt Nam và U23 Việt Nam thắng rồi. Niềm vui ngọt lịm của mình. Đây là có xóa. Đấy ha, thì như là mình đã khô ra rồi nha. Tại vì mình vui quá. Đây là một em nó bò ra rất là chậm tăng luôn ấy, rất thơm mùi sữa một cái shop. Đây là tiền bạn ấy mua hàng của mình sẽ cất đi. Ok, đây là tiền của bạn ấy gửi cho mình để bạn ấy trả tiền hàng ấy. Đây một cái shop, 4 cái shop. Để em có vào ra cái chậm tăng thì này mình sẽ không bán. Đây là cái hộp bưu điện nha, không phải mình tự gói đâu. Hộp bưu điện này ngày gửi là ngày 19 tháng 1 2018 đấy. Ok, cảm ơn bạn đã xuống góp với mình nha Kim Ken. Thì nếu thích là được cho mình like, được ấn ký nhá. Thì tất nhiên là mình khui rồi nhưng mà bây giờ mình giới thiệu thôi. Thì vào thứ năm mình sẽ gửi cho bạn. Không, thôi thứ năm đi. Thứ năm mình sẽ gửi cho bạn nhé. Bye bye, đừng quên like, ấn ký nha. Bye bye.